Top những nơi nguy hiểm nhất hành tinh, chỉ một bước sai lầm là đối mặt với tử thần. Có những nơi trên trái đất mà chỉ một bước sai lầm cũng có thể khiến mọi thứ thay đổi trong tích tắc. Không phải phim viễn tưởng, mà là những địa điểm có thật nơi thiên nhiên luôn thử thách giới hạn của con người. Từ những ngọn núi lửa đang âm thầm tích tụ sức mạnh, những dòng bùn núi lửa có thể lao xuống thung lũng với tốc độ đáng kinh ngạc, cho đến những thành phố chìm trong khói bụi và những con sông đang phải đối mặt với áp lực ô nhiễm nghiêm trọng. Tất cả tạo nên những môi trường khắc nghiệt mà con người vẫn đang cố gắng thích nghi và sinh tồn mỗi ngày. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng Cõi Lạ TV khám phá những nơi nguy hiểm và khắc nghiệt nhất trên hành tinh, nơi vẻ đẹp thiên nhiên hùng vĩ luôn đi kèm với những thách thức không hề nhỏ đối với con người. Sông Yamuna, hiện tượng bọt trắng và thách thức ô nhiễm nguồn nước ở Ấn Độ. Thoạt nhìn từ xa, những lớp bọt trắng dày đặc trên mặt sông Yamuna có thể khiến nhiều người nghĩ đến bọt nước tự nhiên. Nhưng khi quan sát kỹ hơn, người ta sẽ nhận ra đây là dấu hiệu của một vấn đề môi trường nghiêm trọng. Những mảng bọt này hình thành khi nước sông chứa nhiều chất thải hữu cơ, hóa chất tẩy rửa và các hợp chất công nghiệp, tạo nên phản ứng hóa học khi dòng nước chảy mạnh. Sông Yamuna là một trong những phụ lưu quan trọng của sông Hằng và chảy qua nhiều thành phố lớn của Ấn Độ, bao gồm cả thủ đô New Delhi. Con sông này không chỉ đóng vai trò quan trọng trong sinh hoạt, nông nghiệp mà còn gắn liền với nhiều truyền thống văn hóa và tôn giáo của người dân địa phương. Tuy nhiên, cùng với sự phát triển nhanh của đô thị và công nghiệp, chất lượng nước tại nhiều đoạn sông Yamuna đã bị ảnh hưởng đáng kể. Theo một số báo cáo môi trường, nước thải sinh hoạt và công nghiệp chưa được xử lý triệt để là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng ô nhiễm và hình thành các lớp bọt nổi trên mặt nước. Các chuyên gia môi trường cho biết việc cải thiện chất lượng nước sông Yamuna đang trở thành một trong những ưu tiên lớn tại Ấn Độ. Nhiều chương trình xử lý nước thải, xây dựng hệ thống lọc và nâng cấp cơ sở hạ tầng môi trường đã được triển khai trong những năm gần đây. Câu chuyện của sông Yamuna cũng là lời nhắc nhở quan trọng về vai trò của quản lý tài nguyên nước. Khi các con sông được bảo vệ và phục hồi đúng cách, chúng không chỉ mang lại nguồn nước sạch mà còn góp phần bảo vệ hệ sinh thái và cuộc sống của hàng triệu người phụ thuộc vào chúng mỗi ngày. Aboukrosi, một trong những bãi rác điện tử lớn nhất thế giới. Accra là thủ đô của Ghana, một quốc gia nằm ở Tây Phi với dân số đô thị gần 3 triệu người. Thành phố này là trung tâm kinh tế và thương mại quan trọng của khu vực. Tuy nhiên, ở rìa thành phố tồn tại một khu vực đặc biệt nổi tiếng trên toàn cầu. Đó chính là Aboukrosi, nơi từng được biết đến như một trong những bãi tập kết rác điện tử lớn nhất thế giới. Mỗi năm, một lượng lớn thiết bị điện tử cũ như máy tính, TV, điện thoại và phụ tùng ô tô được vận chuyển đến khu vực này từ nhiều quốc gia. Một phần trong số đó được tái sử dụng hoặc sửa chữa. Tuy nhiên, nhiều thiết bị không còn hoạt động thường được tháo rời thủ công để thu hồi các kim loại có giá trị như đồng hoặc nhôm. Trong quá trình xử lý không chính thức, một số vật liệu như dây điện hoặc vỏ nhựa bị đốt để tách kim loại bên trong. Hoạt động này có thể tạo ra khói và các hạt bụi nhỏ trong không khí. Theo nhiều nghiên cứu môi trường, các hạt bụi và kim loại nặng có thể ảnh hưởng đến chất lượng không khí nếu không được kiểm soát đúng cách. Chính vì vậy, Aboukrosi đã thu hút sự chú ý của các tổ chức môi trường quốc tế. Trong những năm gần đây, chính phủ Ghana cùng nhiều tổ chức toàn cầu đã bắt đầu triển khai các chương trình cải thiện quy trình tái chế và quản lý rác điện tử an toàn hơn. Những nỗ lực này nhằm giảm thiểu tác động môi trường, đồng thời tạo điều kiện làm việc an toàn hơn cho cộng đồng địa phương. Câu chuyện của Aboukrosi cũng là lời nhắc nhở quan trọng về vòng đời của các thiết bị điện tử. Khi công nghệ phát triển nhanh chóng, việc tái chế và xử lý rác điện tử đúng cách trở thành một thách thức toàn cầu mà nhiều quốc gia đang cùng nhau tìm cách giải quyết. Núi lửa Aegean và hồ Kawa, Indonesia. Trước mắt các bạn là hồ Kawa Aegean tại Indonesia, một tuyệt tác thiên nhiên đầy mê hoặc nhưng cũng là chảo axit khổng lồ có sức ăn mòn khủng khiếp nhất hành tinh. Với độ pH chỉ 0.5, tương đương với dung dịch trong bình ắc quy, nước hồ có màu xanh ngọc bích cực đẹp nhưng có thể khiến mọi vật chất tan biến trong chớp mắt. Sự kỳ bí của Aegean còn nằm ở hiện tượng ngọn lửa xanh duy nhất trên thế giới. Đó là những dòng khí lưu huỳnh nóng trên 600 độ C, phụt lên từ lòng đất và tự bốc cháy rực rỡ trong bóng đêm tạo nên một khung cảnh siêu thực như ở một hành tinh khác. Thế nhưng, đằng sau vẻ đẹp chết người ấy là cuộc mưu sinh đầy nghiệt ngã của những người phun lưu huỳnh. Giữa làn khói độc đặc quánh khiến mắt và phổi bị thiêu đốt, họ vẫn lầm lũi gánh trên vai những kiện hàng nặng tới 90 kg, leo qua vách đá dựng đứng chỉ để đổi lấy khoảng 10 đô la ít ỏi mỗi ngày. Họ không có mặt nạ chống độc, chỉ có một chiếc khăn ẩm quấn quanh miệng để đối mặt với tử thần trong từng nhịp thở. Aegean chính là nơi mà ranh giới giữa kỳ quan thiên nhiên và địa ngục trần gian trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Nếu là bạn, liệu bạn có dám đánh đổi sức khỏe để chinh phục vẻ đẹp đầy rủi ro này không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé!
Núi lửa Kilauea, trái tim đang sống của quần đảo Hawaii. Quần đảo Hawaii được xem là một trong những vùng có hoạt động núi lửa mạnh nhất trên trái đất. Nơi đây có hơn 15 ngọn núi lửa lớn nhỏ, hình thành từ các dòng dung nham phun trào suốt hàng triệu năm. Trong số đó, Mauna Loa là ngọn núi lửa lớn nhất hành tinh tính theo thể tích. Nhưng cái tên khiến nhiều người tò mò nhất lại chính là Kilauea, một trong những núi lửa hoạt động liên tục và dễ quan sát nhất thế giới. Đối với các nhà khoa học, Kilauea giống như một cửa sổ tự nhiên giúp họ hiểu rõ hơn về cách trái đất vận động. Những dòng dung nham nóng chảy, những khe nứt mở ra trên mặt đất và những đợt phun trào định kỳ đã cung cấp vô số dữ liệu quý giá cho ngành địa chất học. Năm 2018, Kilauea trải qua một đợt phun trào lớn, tạo nên cảnh tượng thiên nhiên vừa hùng vĩ vừa đáng kinh ngạc. Dung nham chảy qua nhiều khu vực, mở rộng thêm diện tích đất mới và làm thay đổi đáng kể địa hình xung quanh. Sự kiện này cũng nhắc nhở con người về sức mạnh to lớn của thiên nhiên. Ngày nay, Hawaii được trang bị hệ thống theo dõi núi lửa hiện đại với mạng lưới cảm biến địa chấn và vệ tinh quan sát. Nhờ đó, các nhà khoa học có thể theo dõi hoạt động của Kilauea gần như theo thời gian thực. Điều này không chỉ giúp nghiên cứu khoa học mà còn góp phần bảo vệ cộng đồng sống gần khu vực núi lửa. Sông Batang Arau và thách thức ô nhiễm nhựa ở Indonesia. Trong những năm gần đây, Indonesia đang phải đối mặt với một vấn đề môi trường ngày càng đáng lo ngại, ô nhiễm rác thải nhựa. Một trong những ví dụ điển hình là sông Batang Arau, con sông chảy qua thành phố Padang trên đảo Sumatra. Các cuộc khảo sát môi trường cho thấy trong mỗi 100 lít nước tại con sông này có thể xuất hiện hàng trăm hạt vi nhựa cực nhỏ. Những hạt này hình thành khi các sản phẩm nhựa lớn bị phân rã theo thời gian dưới tác động của ánh nắng, dòng nước và môi trường. Không chỉ tồn tại trong nước, rác thải nhựa còn tích tụ dọc hai bên bờ sông. Ở một số đoạn, các nhà nghiên cứu ghi nhận những khu vực rác nổi dày đặc, tạo thành các cụm rác lớn trôi theo dòng nước. Điều này không chỉ ảnh hưởng đến cảnh quan mà còn gây áp lực lên hệ sinh thái sông. Các chuyên gia môi trường cảnh báo rằng vi nhựa có thể xâm nhập vào chuỗi thức ăn tự nhiên. Khi cá và sinh vật dưới nước hấp thụ các hạt này, chúng có thể tiếp tục đi vào hệ sinh thái rộng lớn hơn, ảnh hưởng gián tiếp đến đời sống con người. Trước thực trạng đó, nhiều tổ chức môi trường và cộng đồng địa phương đang kêu gọi giảm sử dụng nhựa dùng một lần, đồng thời cải thiện hệ thống thu gom và tái chế rác thải. Một số thành phố tại Indonesia cũng bắt đầu áp dụng các chính sách hạn chế túi nhựa để giảm lượng rác thải đổ ra sông. Câu chuyện của sông Batang Arau là lời nhắc nhở rõ ràng rằng những dòng sông từng nuôi dưỡng sự sống có thể nhanh chóng bị ảnh hưởng nếu môi trường không được bảo vệ đúng cách. Và việc khôi phục một hệ sinh thái sau khi bị tổn hại luôn là quá trình dài và đầy thách thức. Núi Marapi, mối nguy hiểm từ dòng bùn núi lửa Laha. Khi nhắc đến núi lửa, nhiều người thường nghĩ ngay đến dung nham đỏ rực và những vụ phun trào dữ dội. Tuy nhiên, trong thế giới địa chất còn tồn tại một mối nguy khác ít được biết đến hơn, đó là hiện tượng Laha. Đây là dòng bùn núi lửa hình thành khi tro, đá vụn và bùn trộn lẫn với nước mưa, tạo thành một hỗn hợp đặc quánh có thể di chuyển với tốc độ rất cao. Các dòng Laha có thể chảy dọc theo sườn núi và thung lũng với vận tốc hàng chục đến gần 100 km/h. Khi di chuyển, chúng mang theo đá, bùn và mảnh vụn núi lửa, có khả năng làm thay đổi địa hình và gây thiệt hại cho các khu dân cư nằm trên đường đi. Vào mùa xuân năm 2024, hiện tượng này đã xảy ra tại khu vực núi Marapi trên đảo Sumatra của Indonesia. Những trận mưa lớn trong mùa gió mùa đã cuốn theo tro bụi và vật liệu núi lửa tích tụ trên sườn núi. Dòng bùn sau đó chảy xuống các khu vực thấp hơn, ảnh hưởng đến nhiều ngôi làng và cơ sở hạ tầng xung quanh. Theo các báo cáo địa phương, nhiều ngôi nhà và tuyến đường trong khu vực đã bị hư hại, buộc các cộng đồng gần đó phải nhanh chóng sơ tán để đảm bảo an toàn. Sự kiện này cho thấy rằng nguy cơ từ núi lửa không chỉ đến từ các vụ phun trào, mà còn từ những hiện tượng thứ cấp như Laha. Chính vì vậy, tại những khu vực có núi lửa hoạt động, các nhà khoa học luôn theo dõi lượng mưa, địa hình và trầm tích núi lửa. Những dữ liệu này giúp dự báo sớm nguy cơ Laha, từ đó hỗ trợ chính quyền và người dân chuẩn bị tốt hơn trước các tình huống thiên tai có thể xảy ra. Thành phố Lahore và khủng hoảng khói bụi ở Pakistan. Lahore là thủ phủ của tỉnh Punjab và cũng là thành phố lớn thứ hai của Pakistan. Với dân số khoảng 11 triệu người, nơi đây từ lâu đã được biết đến như một trung tâm văn hóa, giáo dục và kinh tế quan trọng của đất nước. Thế nhưng trong những năm gần đây, Lahore thường xuyên xuất hiện trên các bản tin quốc tế vì một vấn đề môi trường đáng lo ngại, tình trạng khói mù dày đặc bao phủ thành phố. Vào nhiều thời điểm trong năm, đặc biệt là mùa thu và đầu mùa đông, bầu trời Lahore có thể bị che phủ bởi một lớp sương mù ô nhiễm kéo dài nhiều ngày. Nguyên nhân đến từ nhiều yếu tố kết hợp: khí thải từ giao thông đông đúc, hoạt động công nghiệp,
các nhà máy nhiệt điện và việc đốt rơm rạ sau mùa thu hoạch ở khu vực nông nghiệp lân cận đều góp phần làm chất lượng không khí suy giảm. Trong những giai đoạn ô nhiễm cao, chỉ số chất lượng không khí có thể vượt xa ngưỡng an toàn. Khi đó, nhiều người dân cảm nhận rõ sự khó chịu, cổ họng khô rát, mắt cay và việc hít thở trở nên nặng nề hơn bình thường. Để giảm tác động, chính quyền địa phương đôi khi phải tạm đóng cửa trường học, hạn chế phương tiện giao thông hoặc áp dụng các biện pháp kiểm soát phát thải. Đồng thời, các chuyên gia môi trường cũng kêu gọi phát triển giao thông sạch, cải tiến công nghệ công nghiệp và giảm đốt rơm rạ ngoài đồng. Câu chuyện của Lahore cho thấy một thách thức lớn mà nhiều siêu đô thị đang đối mặt. Khi tốc độ đô thị hóa và phát triển kinh tế tăng nhanh, việc bảo vệ môi trường và duy trì chất lượng không khí trở thành nhiệm vụ quan trọng đối với sức khỏe cộng đồng. Khu ổ chuột favelas, thực tế cuộc sống trên những sườn đồi Rio de Janeiro, Brazil. Trên các sườn đồi dốc bao quanh thành phố Rio de Janeiro, tồn tại một thế giới đô thị rất khác với hình ảnh những bãi biển nổi tiếng của Brazil. Đó là các khu dân cư được gọi là favelas. Tên gọi favela bắt nguồn từ cuối thế kỷ 19, khi những người lính trở về sau chiến tranh bắt đầu dựng nhà tạm trên một ngọn đồi gần thành phố. Theo thời gian, các khu định cư này phát triển nhanh chóng và dần trở thành những cộng đồng đông đúc bám chặt vào sườn núi. Ngày nay, Rio de Janeiro có hàng trăm khu favela với hàng triệu cư dân sinh sống. Những ngôi nhà thường được xây dựng san sát nhau, nhiều nơi hình thành nên các con hẻm nhỏ hẹp và ngoằn ngoèo như một mê cung. Ở một số khu vực, cơ sở hạ tầng vẫn còn hạn chế, từ hệ thống thoát nước, đường giao thông cho đến dịch vụ công cộng. Tuy vậy, phía sau những con hẻm chật chội ấy vẫn là cuộc sống thường nhật của hàng triệu con người. Có những gia đình, công nhân, người bán hàng nhỏ và cả những đứa trẻ lớn lên giữa cộng đồng gắn bó chặt chẽ. Nhiều khu favela cũng hình thành văn hóa riêng, với âm nhạc, nghệ thuật đường phố và những hoạt động cộng đồng sôi động. Trong những năm gần đây, chính quyền Brazil đã triển khai nhiều chương trình cải thiện cơ sở hạ tầng, giáo dục và an ninh tại các khu vực này. Mục tiêu là tạo ra điều kiện sống tốt hơn và giúp các cộng đồng favela hòa nhập sâu hơn với sự phát triển chung của thành phố. Các khu favela của Rio de Janeiro vì thế không chỉ là câu chuyện về khó khăn đô thị, mà còn là bức tranh phức tạp về sự thích nghi, sức sống cộng đồng và hy vọng thay đổi trong tương lai. Ngôi làng bị cắt nút Trường Al Madam, bí ẩn giữa sa mạc Ả Rập. Giữa sa mạc rộng lớn của tiểu vương quốc Sharjah, cách Dubai khoảng 1 giờ lái xe, tồn tại một nơi khiến nhiều người cảm thấy như đang bước vào một thế giới bị bỏ quên. Đó là ngôi làng Al Madam, một khu định cư nhỏ được xây dựng vào khoảng những năm 1970. Ban đầu, nơi đây được thiết kế để trở thành nơi sinh sống ổn định cho các cộng đồng du mục trong khu vực. Ngôi làng gồm 2 dãy nhà thấp và một nhà thờ Hồi giáo nằm ở trung tâm. Tất cả được xây dựng theo phong cách đơn giản, phù hợp với điều kiện khí hậu sa mạc. Tuy nhiên, chỉ sau một thời gian không dài, cư dân bắt đầu rời đi. Dần dần, cả khu định cư trở nên vắng lặng và cuối cùng bị bỏ hoang. Nhiều nhà nghiên cứu cho rằng nguyên nhân chính có thể đến từ môi trường khắc nghiệt của sa mạc. Những cơn bão cát thường xuyên, nhiệt độ cao kéo dài và điều kiện sinh hoạt khó khăn đã khiến cuộc sống tại đây trở nên không thuận lợi. Khi con người rời đi, thiên nhiên bắt đầu lấy lại không gian của mình. Ngày nay, cát sa mạc đã dần tràn vào bên trong các ngôi nhà. Một số căn phòng bị phủ cát đến nửa tường, tạo nên khung cảnh vừa kỳ lạ vừa ấn tượng. Chính sự kết hợp giữa kiến trúc bỏ hoang và cồn cát di động đã biến Al Madam trở thành một địa điểm thu hút các nhiếp ảnh gia và du khách yêu thích khám phá. Dù không còn người sinh sống, ngôi làng này vẫn kể lại một câu chuyện thú vị về sự thích nghi của con người trước môi trường sa mạc khắc nghiệt. Và đôi khi, chỉ cần vài thập kỷ, thiên nhiên cũng đủ để biến một khu dân cư thành một vùng đất tĩnh lặng giữa cát và gió. La Rinconada, thành phố khai thác vàng cao nhất thế giới, Peru. Ẩn mình giữa dãy Andes hùng vĩ của Peru là một khu định cư đặc biệt mang tên La Rinconada. Nơi đây thường được nhắc đến như thành phố có độ cao lớn nhất thế giới, nằm ở khoảng 5.100 m so với mực nước biển. Ở độ cao này, không khí trở nên loãng hơn rất nhiều so với đồng bằng. Ngay cả những hoạt động đơn giản như đi bộ nhanh hay mang vác vật nặng cũng khiến nhiều người cảm thấy khó thở. Điều kiện khí hậu lạnh giá và khắc nghiệt khiến cuộc sống nơi đây trở thành một thử thách thực sự. Thành phố được hình thành chủ yếu nhờ hoạt động khai thác vàng. Những ngôi nhà tạm bằng gỗ, tôn và vật liệu tái sử dụng bám dọc theo sườn núi dốc. Các con đường nhỏ hẹp, lầy lội và trơn trượt, giống như những lối mòn xuyên qua vùng núi cao. Hầu hết cư dân tại La Rinconada là các thợ mỏ và gia đình của họ. Mỗi ngày, nhiều người làm việc nhiều giờ trong các đường hầm khai thác nằm sâu trong lòng núi. Công việc đòi hỏi sức lực lớn và luôn tiềm ẩn rủi ro do điều kiện địa chất phức tạp. Ngoài ra,
Việc khai thác kéo dài trong nhiều năm cũng khiến môi trường xung quanh bị ảnh hưởng. Một số nguồn nước gần khu mỏ có thể bị ô nhiễm bởi chất thải từ hoạt động khai khoáng, tạo thêm thách thức cho đời sống cộng đồng. Dù vậy, La Rinconada vẫn tiếp tục thu hút nhiều người tìm đến. Đối với họ, vàng không chỉ là tài nguyên quý giá, mà còn là hy vọng thay đổi cuộc sống. Thành phố nhỏ giữa vùng núi cao này vì thế trở thành biểu tượng cho sự kiên trì của con người trước những điều kiện tự nhiên khắc nghiệt. Nếu bạn thấy những địa điểm trong video thật sự khiến mình bất ngờ, đừng quên nhấn like và subscribe để ủng hộ kênh nhé. Mỗi lượt đăng ký của bạn sẽ giúp kênh tiếp tục khám phá thêm nhiều nơi kỳ lạ, nguy hiểm và bí ẩn nhất trên trái đất. Cảm ơn bạn đã xem và hẹn gặp lại trong những hành trình khám phá tiếp theo.